Chào anh em, hôm nay mình giới thiệu cho anh em bà con một cái led pháo hoa nhé. Mình mới về khoảng 200 dàn như thế này. Một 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 dàn thế này là 200 bóng led, 200 bóng led chia thành 40 giây, được 40 giây này. 200 bóng led tức là làm ra như thế này, hắn có đầu tiên là có nút đây này. Đó. Có 8 chế độ nháy. Đấy. Hạn chế độ nháy tương ứng với cái điều khiển này. Cho mình bấm cho anh em bạn với các cô các chủ xem nhé. Đó là nháy thứ nhất, đây là thứ hai này, thứ ba này, kiệu nháy thứ tư này, kiệu nháy thứ năm này, kiệu nháy thứ sáu này và thứ bảy này. Đấy, thứ 8, đó là thứ 8. Đây cũng vậy, nó gồm bỏ 4 viên pin, 4 viên pin AVA AAA. Đấy, bóng rất sáng, có nút tắt mở trên điều khiển, tắt mở, tắt. Đấy, mở và có sáng dần này, sáng mạnh này, có sáng to này và sáng yếu này, có thể cho sáng nhẹ hơn. Đấy. Anh em nào có nhu cầu mua led bên mình thì liên hệ 0978 768 577. Em xin nhắc lại là 0968 0978 768 577. Đấy, rất đẹp. Mình có thể làm cái này là mình tách ra nhé. Cái này mình tách ra có thể theo ý muốn. Đấy. Theo ý muốn, tách thế nào tách. Cái này có thể làm lọ hoa còn đẹp nhé, lọ hoa trang thì Tết Noel rất đẹp nhé. Đấy. Trang trí cả Tết cả Noel. Mình rất nhiều hàng bán nhạc luôn, mình nhập trực tiếp không qua trung gian, cho nên là giá rất mềm nhé. Mình nhập trực tiếp luôn, tiếp từ Đài Loan luôn. Đấy, nhiều kiểu nhảy lắm. Hoặc là anh em vào Facebook điện tử Sáng Liên. Đấy. Hoặc là mình có bán trên Lazada là Sáng Shop. Shop có, mình có shop trên Lazada, mời anh em bạn bè vào xem đấy. Đấy. Giai đoạn Noel này và Tết thì cái hàng này đi rất nhiều, ngày có cả mấy chục đơn luôn. Mình có cả nghìn led như thế này nhé. Đấy. Đây là ban ngày thôi, ban đêm là rất đẹp, ban đêm là rất đẹp. Mình có thể tắt được. Đó, mở này. Đó, điều khiển rất nhảy nhé. Mình bấm đây mà đây nó cũng ăn luôn. Đó. Một dàn đấy có 200 bóng và 5 led khác nhau nhé. Dưới cùng là màu đỏ này, đây là xanh lá cây này, đây là vàng này, xanh dương và màu đỏ này, có 4 màu. Đấy, mình test ra là như vậy, mình đách bóc ra là như vậy đấy. Ok, cảm ơn anh em xem video của mình. Có thắc mắc gì thì liên hệ cho mình là 0978 768 577.